Kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta đều biết là các hệ sinh thái biển và ven biển khỏe mạnh là điều cần thiết để đảm bảo cho sự phát triển bền vững. Nhưng nhiều năm qua, hệ sinh thái này đã bị suy giảm trầm trọng bởi phải tiếp nhận lượng thải nhựa quá lớn từ đất liền và ngay trong đại dương. Rất nhiều các giải pháp liên quan đến chính sách, quản lý, nâng cao ý thức cộng đồng nhằm giảm thấp nhất lượng rác thải nhựa ra biển. Nhưng quá trình này hiện cũng gặp rất nhiều khó khăn. Một ví dụ nhỏ khi khảo sát đối với người dân khu vực đảo Cô Tô, chỉ có 63% người dân biết đến tác hại của nhựa đối với môi trường biển. 88% người được hỏi thường bỏ qua hoặc không quan tâm đến những hành vi vi phạm như là xả rác bừa bãi trên bờ hoặc là dưới biển. Ô nhiễm do rác thải nhựa là tình trạng vẫn diễn ra ở nhiều tỉnh thành ven biển trên cả nước. Làm thế nào để có thể giảm rác nhựa thải ra đại dương? Đây là nội dung được đề cập trong chương trình Tương lai xanh tuần này của chúng tôi. Nhưng trước hết vẫn là những thông tin quốc tế đáng chú ý. Bãi biển Kuta của đảo Bali, Indonesia từ lâu đã là điểm đến ưa thích của du khách quốc tế. Họ tìm đến đây bởi có bãi lướt sóng tuyệt đẹp. Tuy nhiên, hình ảnh Kuta hiện nay đang làm họ thất vọng bởi rác thải, đặc biệt là rác thải nhựa hiện diện ở khắp mọi nơi, phần lớn là túi ni lông và bao bì sản phẩm. Giới chức địa phương cho biết, mỗi ngày các tình nguyện viên cùng nhân viên chính quyền địa phương thu thập khoảng 30 đến 60 tấn rác thải trôi dạt vào bờ biển mỗi ngày. Trước tình trạng này, chính phủ Indonesia đã công bố chiến lược quốc gia hồi tháng 4 năm 2020 để đối phó với rác thải nhựa, vốn đang ảnh hưởng đến môi trường biển và nền kinh tế đất nước. Indonesia cũng cam kết sẽ giảm khoảng 70% ô nhiễm rác thải nhựa trên biển vào năm 2025. Theo một nghiên cứu mới, cỏ biển đóng vai trò lớn trong việc điều tiết các môi trường đại dương, có khả năng hấp thụ khí CO2 nhiều gấp 2 lần so với những khu rừng trên đất liền. Cụ thể, cỏ biển có thể làm giảm tính axit của vùng nước xung quanh, một chức năng đặc biệt quan trọng khi các đại dương hấp thụ CO2 từ khí quyển và sản sinh ra nhiều axit hơn. Cỏ biển tạo ra lớp đệm, ngăn tình trạng axit hóa, vốn gây hại cho vỏ của các loài động vật biển và hạn chế hoạt động của các loài cá. Tuy nhiên, theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, cứ sau mỗi 30 phút thì các hoạt động của con người đang phá đi diện tích cỏ biển tương đương với một sân bóng. Và các nhà khoa học đang chạy đua với thời gian để tìm cách bảo vệ những bãi cỏ biển còn sót lại. Các nghị sĩ của Pháp vừa thông qua dự luật cấm các chuyến bay nội địa chặng ngắn dưới 2 tiếng rưỡi để giảm lượng khí thải CO2. Đây là một trong những nỗ lực của Pháp nhằm thực hiện cam kết cắt giảm 40% lượng khí thải CO2 vào năm 2030 so với mức năm 1990. Các nghị sĩ cho rằng máy bay là phương tiện giao thông gây ô nhiễm nhất, với mức phát thải khí CO2 cao gấp hàng chục lần so với các phương tiện khác. Dự kiến trong tuần này, dự luật trên sẽ được thông qua tại hai viện Quốc hội Pháp trước khi được Tổng thống ký thành luật. Trở lại với chủ đề chính, rác thải nhựa. Nếu bạn hỏi tôi là túi ni lông đã qua sử dụng sẽ đi về đâu nếu bị vứt bỏ bừa bãi, thì câu trả lời sẽ không phải là một bãi rác, một con sông, một khu đất, mà đó là đại dương. Khi môi trường biển bị ô nhiễm nặng bởi rác thải, hệ sinh thái biển cũng vì thế mà yếu đi. Sự sống của các loài bị đe dọa. Và điều này ảnh hưởng trực tiếp không ai khác đến chính những người đang sinh sống nhờ vào chính nguồn lợi mà biển cung cấp và nuôi sống họ hàng ngày. Nhưng phát triển kinh tế và du lịch thường thì đi nhanh hơn và tỷ lệ nghịch với việc giải quyết các vấn đề về môi trường. Rác thải và bài toán xử lý rác vẫn là câu chuyện dài ở huyện đảo Lý Sơn. Cảng cá Lý Sơn, hàng chục tấn cua, cá, ốc, các loại được đổ về đây mỗi ngày. Tham gia hoạt động mua bán này có đến vài trăm người, chỉ khoảng 3 tiếng mỗi sáng, nhưng lượng túi ni lông và các rác thải khác thải ra ở đây không hề nhỏ. Được cỡ 50 kg, 70 kg, vậy đó. Có bữa thì lên đến tạ. Thế thì cái lượng túi ni lông mà anh phải sử dụng để gói cá như thế này có nhiều không ạ? Ngày thường gói hết nửa ký. Bãi biển, bến neo đậu tàu thuyền là những nơi rác được nhìn thấy. Ngoài việc đánh bắt cá, người dân Lý Sơn còn trồng tỏi và hành. Bây giờ đang là thời điểm thu hoạch tỏi. Rác nông nghiệp cũng góp phần gây ô nhiễm cho đảo này. Dân họ không có ý thức đó, họ đấu bằng đêm bằng hôm đó. Rác như này thì nó có ảnh hưởng gì đến cái cuộc sống của mình không? Họ có ảnh hưởng ô nhiễm môi trường đó chứ.
vẫn là những con sóng. Nhưng ở đảo Lý Sơn, sóng không hiền hòa, bởi mỗi cơn sóng đưa vào, đảo lại thêm rác. Gia đình anh Bùi Huệ đã sinh sống 3 đời trên đảo bé Lý Sơn. Anh chứng kiến rác đến từ biển mỗi năm. Rác thải thì có người Thái Bình Dương đó, cái mùa bão lụt ấy, thì nó tấp cho đây rất là nhiều. Những tảng đá đen hay còn gọi là nham thạch là vết tích của việc phun trào núi lửa từ cách đây hàng nghìn năm đã tạo cho đảo bé Lý Sơn một cảnh quan thiên nhiên rất là đẹp. Tuy nhiên thì nơi đây mỗi năm cũng phải hứng chịu từ 3 đến 4 cơn bão mạnh, kèm theo đó là rất nhiều rác thải nhựa. Và với số lượng rác thải nhựa hiện có thì cũng làm cho cảnh quan thiên nhiên ở đây xấu đi rất nhiều. Năm năm trước, một nhà máy rác đã được đầu tư ở huyện đảo Lý Sơn để giải quyết vấn đề này. Nhưng dù đã được vận hành suốt 5 năm qua, khi rác không được phân loại, công suất của nhà máy lại thấp hơn so với lượng rác phát sinh, thì việc hàng chục tấn rác phải để lộ thiên vì không kịp đưa vào xử lý như thế này vẫn còn. Mỗi ngày có khoảng 30 tấn rác thải sinh hoạt của cả huyện Lý Sơn được thu gom về đây, nhưng chỉ 25 tấn được xử lý nếu dây chuyền vận hành tốt. Như vậy mỗi ngày sẽ có tới 5 tấn rác phải để lại, trong đó bao gồm cả rác thải là chất nguy hại. Rác thải là chất thải nguy hại như thế này thì đối với khu vực đất liền, việc xử lý cũng rất khó khăn bởi phải theo đúng quy định. Tuy nhiên đối với đảo Lý Sơn thì rác thải là chất thải nguy hại, hiện nay vẫn được đem đi đốt. Vận hành từ năm 2015, nhà máy xử lý rác Lý Sơn được đầu tư với tổng số vốn ban đầu là 30 tỷ đồng, công suất xử lý 15 tấn ngày đêm. Thời điểm đó công nghệ được cho là phù hợp. Nhưng vận hành không bao lâu thì dừng vì không đáp ứng được yêu cầu. Sau khi thực hiện xã hội hóa, nhà máy được chuyển giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Đa Lộc, thêm nhiều tỷ đồng đầu tư, lắp đặt cải tạo công nghệ. Nhà máy này hiện xử lý rác cho toàn huyện bằng lò đốt kết hợp chế biến phân hữu cơ. Nhưng bài toán xử lý rác vẫn chưa giải quyết được. Nhà xưởng thì nó thấp, không có đảm bảo để xử lý. Cái thứ hai là cái loại rác ở Lý Sơn thì nó rất là phức tạp vì nó nhiều cái rác có kích thước lớn và do đó máy móc không có thể xử lý được. Công suất hiện nay là chưa đảm bảo. Công nghệ so với thời bây giờ thì nó là lạc hậu rồi. Nên chính vì vậy nên nó có cái việc là thải khó ra môi trường nó cũng còn rất là nguy hại. Đặc biệt là cái rác thải nguy hại hiện nay là công ty vẫn còn lưu trữ trong kho chứ chưa có phương pháp xử lý. Giải pháp của Lý Sơn là mở rộng diện tích cho nhà máy, sau đó sẽ đầu tư thêm 2 lò đốt nữa, nghĩa là tăng gấp đôi so với hiện nay. Và công suất xử lý theo đó sẽ tăng lên là 50 tấn ngày đêm. Tuy nhiên, theo quy định về khoảng cách an toàn tối thiểu là 500 m thì hiện không thể thực hiện được. Đây là vấn đề nan giải đối với huyện đảo Lý Sơn trong việc xử lý rác thải, trong đó có rác thải nhựa. Không riêng gì đảo Lý Sơn, tình trạng ô nhiễm rác thải ở các khu vực ven biển của Việt Nam vẫn còn rất nhiều. Thống kê của Tổ chức Quốc tế về Bảo tồn Thiên nhiên WWF, đến 80% rác thải nhựa ở đại dương là từ đất liền. Còn rác phát sinh trong khu vực đất liền dọc theo các bãi biển lại đều từ các hoạt động của con người. Bãi biển Phước Hải, huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một trong những điểm du lịch hấp dẫn nhưng cũng từng phải hứng chịu cảnh ô nhiễm rác thải do chính người dân sinh sống nơi đây xả rác ra. Làm nghề kéo thuyền thúng, sau các chuyến đánh bắt hải sản từ biển về, mỗi ngày ông Nghiệp có mặt ở bãi biển này khoảng 8 tiếng và chứng kiến lượng rác thải mỗi ngày một nhiều lên. Thì cái người ta đi chơi á, mấy người ở đâu cũng tới đông lắm chứ không phải ở đây. Cái đầu cái chiều tối ta tụ tập ta ngồi theo bờ kè nè, ta ăn cái ta xả đồ xuống không, thì hộp bánh chai nước uống rồi quăng xuống, rồi nói chung là không có người hết. Với người làm nghề cá như anh Lập, ra biển mỗi ngày, nhưng gần đây mẻ cá của anh chỉ là vài ba con cá nhỏ. Biển nhiều rác hơn, còn cá thì ít hơn. Trời mà sóng lớn có gió đồ á, dù ngoài khơi đó nó tấp vô trong bờ nhiều lắm. Gần 20 tấn rác sinh hoạt phát sinh mỗi ngày, trong đó có 1/3 là rác thải nhựa. Mặc dù địa phương này cũng đã có nhiều giải pháp tuyên truyền và thu gom, vận chuyển rác đi xử lý, nhưng thực tế dọc bãi biển này rác vẫn ngập tràn.
Thật là buồn nếu một ngày không xa, các bãi biển đẹp đẽ sẽ chỉ toàn là rác. Hãy thử hình dung về con đường mà rác đã đi đến đại dương như thế nào. Hai nguồn phát thải lớn nhất hiện nay đó là hoạt động từ đất liền, các hoạt động trong đời sống sinh hoạt của người dân do xả rác bừa bãi, trong đó có rác thải nhựa sẽ theo sông suối để đi ra biển. Và thứ hai là các hoạt động kinh tế như là công nghiệp, nông nghiệp, xây dựng, hoạt động du lịch, đánh bắt cá cũng là nguyên nhân khiến cho lượng rác thải nhựa tăng lên. Rõ ràng là giải quyết vấn đề rác thải nhựa chính là giải quyết vấn đề từ bờ, nhưng thực tế đây vẫn còn là một chặng đường dài. Chợ dân sinh thành công, rất dễ nhận thấy sản phẩm nhựa dùng một lần vẫn được người tiêu dùng lựa chọn như thế này. Tiện thôi, dùng chứ còn cũng đã sử dụng những cái sản phẩm nó không phải là nhựa rồi. Đựng các thứ nó vừa rẻ, nó vừa gọn. Giá của cái này thì là 38.100, còn giá của người khác toàn 70 cả 100.100. Quả thật, do chưa có quy định đối với một số hộ kinh doanh nhỏ lẻ, nên với một số người, bài toán kinh tế, lợi nhuận vẫn là bài toán ưu tiên. Nhưng còn các doanh nghiệp lớn như siêu thị thì sao? Rau và một số thực phẩm vẫn được đóng gói bằng ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần. Hầu như chưa có biến đổi đáng kể trong cái thói quen của người tiêu dùng. Quan trọng ở chỗ là chúng ta không lường trước được những cái nguy hại, những cái tai hại do cái việc là chúng ta không kiểm soát được cái lúc mà nó thải ra môi trường. Nếu cứ tư duy theo cách là việc ai người nấy làm thì có lẽ vấn đề về rác thải nhựa sẽ mãi mãi chẳng thể giải quyết được. 2 năm qua là những bước đầu tiên rất quan trọng để mọi người nhận thức được về câu chuyện rác thải nhựa, tác hại của nó và thay đổi hành vi của mình về rác thải nhựa. Nhưng điều này đòi hỏi sự tham gia của người dân, các nhà khoa học, công ty tái chế, của cả một nền kinh tế sử dụng sản phẩm tái chế và quan trọng cần có đó chính là chính sách. Để đạt được mục tiêu thực hiện có hiệu quả cam kết của Việt Nam với quốc tế về việc giải quyết vấn đề rác thải nhựa mà trọng tâm là rác thải nhựa đại dương, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định 1746 về kế hoạch hành động quốc gia về quản lý rác thải nhựa đại dương đến năm 2030. Theo đó thì phấn đấu đưa Việt Nam trở thành quốc gia tiên phong trong khu vực về giảm thiểu rác thải nhựa đại dương. Rất nhiều các tổ chức, cộng đồng, cá nhân đang nỗ lực để giảm thiểu và tái chế rác thải nhựa. Bỏ rác vào thùng theo 3 loại ngay từ hộ gia đình. Việc tưởng như đơn giản nhưng đối với bà Hoa ở xã đảo Nhân Lý, tỉnh Bình Định lại là lần đầu tiên bà thực hiện việc phân loại rác tại nguồn. Chưa đi thực tập về phân rác loại thì nhưng ở nhà là cứ bỏ vô trong cái túi ni lông rồi là bỏ chung một cái thùng. Rồi từ ngày mà đi thực tập thì chúng tôi cũng thực hiện là coi như có mua 3 cái thùng. Một cái thùng là phân rác hữu cơ, phân hủy, một cái thùng là rác tái chế, rồi một cái thùng là rác cái nhựa. Mình phân rác thì mình thấy là nó là hữu ích cho cái môi trường. Vì những cái vỏ lon bia hoặc là những cái ve chai thì mình lại bán cho mấy cái bè ve chai đó. Bây giờ phải sử dụng lại. Còn lại là những cái túi ni lông mình cũng hạn chế để cho nó thấy cái môi trường nó sạch hơn. Năm 2014, khi du lịch ở Nhân Lý bắt đầu phát triển, lượng khách đến tham quan và nghỉ dưỡng ngày càng đông, kéo theo lượng rác thải tăng nhanh. Khi người dân được tham gia tập huấn phân loại rác thải tại nguồn theo dự án của chương trình Liên Hợp Quốc thực hiện tại xã đảo này, môi trường đã được cải thiện. Thông qua cái dự án này, Nhân Lý cũng có rất là nhiều cơ hội để bà con nhân dân, các cái cơ sở kinh doanh là tiếp cận được cái việc mà truyền thông bảo vệ môi trường. Thì qua đó gần như là các cái cơ sở kinh doanh du lịch thì hiện nay là rất giảm nhiều về sử dụng túi ni lông và không sử dụng đồ nhựa một lần. 4 xã phường trên địa bàn thành phố Quy Nhơn là chưa có thực hiện cái công tác phân loại rác thải tại nguồn. Sắp tới thì phấn đấu là mỗi xã làm sao thì cũng ít nhất là phải 10% hộ dân để mà thực hiện cái mô hình phân loại rác thải tại nguồn. Bãi biển tuyệt đẹp này chỉ vài năm trước đây đã từng phải hứng chịu hàng chục khối rác thải mỗi ngày do người dân xả trực tiếp xuống đây. Tuy nhiên nay đã khác rồi. Thay vì vứt bừa bãi những chiếc vỏ chai nhựa như thế này thì giờ đây chúng đã được sử dụng để kết thành một cái bè, trở thành một sản phẩm hữu ích. Ngoài việc mang đến một thông điệp là bảo vệ môi trường thì mỗi du khách khi đến đây
có thể sử dụng chiếc đèn này để đi ngắm san hô hoặc là đi câu mực. Mỗi năm, lượng rác thải nhựa của Việt Nam thải ra biển vẫn rất lớn, khoảng 1,83 triệu tấn. Thu gom chai nhựa làm thành bè như thế này có ý nghĩa xã hội rất lớn. Đỡ một cái bè mà có diện tích 2 mét vuông như thế này để mất 250 chai nhỏ và 250 chai nhỏ và 4 chai lớn, đỡ 4 góc xung quanh cho định vị cho nó chắc chắn nó khỏi lách. Ý tưởng của mình xuất phát từ đâu? Dạ, ý tưởng này xuất phát từ việc khách du lịch về và họ mỗi người dùng một chai nhựa nước uống thì thải ra rất là nhiều, mà đỡ gom lại thì mỗi nhà hàng gom lại thì đem vứt bỏ thì rất là phí. Cho nên lấy chai nhựa này mục đích là để tạo cái tinh thần cho người dân địa phương mình không xả thải ra biển và hạn chế rác thải nhựa và tái sử dụng rác thải nhựa. Mục đích nữa là em làm nhiều cái này để đỡ khu vực cảng cầu cảng khách tập trung đó như cái sọt rác để khách dùng chai nhựa xong đỡ đó để em thu gom mang về. Từ mô hình thành công ở xã Nhân Lý, thành phố Quy Nhơn sẽ mở rộng dự án hỗ trợ phân loại rác thải tại nguồn ra 3 xã còn lại của thành phố này. Cái mong muốn của chính quyền thành phố là sau khi mà đã đạt được kết quả tốt thì nó sẽ là cái cơ sở để chúng ta nhân rộng những cái địa bàn còn lại của thành phố Quy Nhơn, và có thể đây là một cái mô hình để cho các cái huyện tương tự của tỉnh Bình Định trong vấn đề ven biển, trong vấn đề mà giảm thiểu cái rác thải nhựa. Do đó cái công tác vệ sinh môi trường, đặc biệt là các cái tuyên truyền nhận thức người dân về cái rác thải nhựa là phải công tác thường xuyên liên tục. Chúng tôi tìm kiếm các ý tưởng và thực tiễn tốt nhất trong cộng đồng về quản lý rác thải sinh hoạt và ô nhiễm nhựa để triển khai, mở rộng tại 5 thành phố lớn của Việt Nam. Ngoài ra, xem xét mở rộng các giải pháp kinh tế tuần hoàn ở địa phương nhằm lan tỏa để có tác động lớn hơn. Tôi hy vọng cùng với cuộc thi tìm kiếm ý tưởng sáng tạo về giải quyết vấn đề rác thải nhựa giữa các nước ASEAN, còn gọi là EPIC, sẽ có tác động không chỉ ở các thành phố ven biển tại Việt Nam, mà cả các thành phố trong khu vực ASEAN. Dự báo của các nhà khoa học chỉ ra rằng khoảng 10 năm tới, lượng rác thải nhựa ra biển sẽ tăng gấp đôi nếu chúng ta không hành động. Hiện Việt Nam đang rất nỗ lực triển khai các chương trình, dự án nhằm thực hiện chính sách quản lý chất thải rắn, đặc biệt tập trung truyền thông, tăng cường năng lực, nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi đối với chất thải nhựa, xây dựng các mô hình điểm để giảm thiểu rác thải nhựa, có cơ sở áp dụng trên toàn quốc, đồng thời quản lý hiệu quả nhằm giảm thiểu, tiến tới xóa bỏ hoàn toàn lượng tồn đọng rác thải nhựa. Chúng tôi sẽ cùng với các bộ ngành, địa phương để cụ thể hóa và thể chế hóa các cái chủ trương, chính sách, pháp luật, thống kê được các cái nguồn thải, tăng cường cái công tác kiểm tra, thanh tra, giám sát, xây dựng và phát triển các cái công cụ kinh tế theo hướng là xây dựng nền kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, giảm thiểu và chấm dứt cái việc thải bỏ rác thải nhựa ra môi trường. Báo cáo của tạp chí khoa học Science của Hiệp hội Mỹ gần đây cho biết, đến nay thế giới đã sản xuất ra khoảng 8,3 tỷ tấn nhựa, trong đó có 6,3 tỷ tấn là rác thải nhựa. Trong 6,3 tỷ tấn này thì chỉ có 9% rác thải nhựa được tái chế, 12% rác nhựa được đốt và 79% còn lại thì tồn tại trong môi trường tự nhiên, bao gồm cả môi trường biển. Chuyện rác thải nhựa không phải là chuyện ở đâu đó trên hành tinh nữa. Ngoài việc hoàn thiện những cơ chế chính sách để có thể khuyến khích, ưu đãi cho các sản phẩm thân thiện, thì các giải pháp đột phá hướng đến sản xuất và tiêu dùng bền vững, giải quyết vấn đề về ô nhiễm rác thải nhựa, bảo vệ môi trường vẫn là những vấn đề cần được quan tâm hiện nay. Trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, mọi hoạt động liên quan đến bảo vệ môi trường và thực hiện tốt việc giảm thiểu, thu gom, xử lý chất thải, trong đó có rác thải nhựa, vẫn là những ưu tiên cần được duy trì và thực hiện hiệu quả. Ngay từ bây giờ, chúng ta có thể hạn chế việc phải xử lý lượng lớn rác thải nhựa do chính chúng ta thải ra. Chương trình Tương lai xanh tuần này xin được tạm dừng ở đây. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.